là cơ hội ạ. Là bà muốn chụp. Em có đi trên này bao giờ đâu. À, cho mình có người nhà cũng có hẳn mà. Vâng. Tặng tỉnh ở Hà Nội cũng lên mà. Đợt này em mới lên trên này chứ lên chưa lên đâu. Sóc à? Đây có không? Hôm nay này
Bây giờ mình của anh
bé nó cột bằng cái xô sơn đấy. Khỏe đấy. Thôi, mượn anh em thôi chứ. To bằng thế này chặt dao con lại lấy máy này, con lại lấy máy này để Đột. Có xuống dưới kia chơi không? Hay là chỉ cứ ở trên đồi thôi? Khoảng hai vợ chồng dắt nhau đi uống trà sữa nhỉ? Như là mưa là xe lại chôn mình đi bỏ. Anh em muốn tụ mò gì cũng
hai cháu